ngậm đắng nuốt cay, tan cửa nát nhà vì mất chục tỷ đồng với lan đột biến. Vay nợ người thân, bạn bè, thậm chí cắm cả nhà đất để đầu tư vào hoa lan, nhưng không bán được hàng, nhiều người chơi lan đột biến nguy cơ mất trắng cân nghiệt. Thời gian gần đây, thú chơi lan cảnh, đặc biệt là lan đột biến ngày càng nóng với những thương vụ giao dịch lên tới vài chục tỷ đồng chỉ để mua một nhánh cây nhỏ chưa tới 10 cm. Những cuộc trao đổi tiền tỷ này thường được quảng bá rộng rãi trên các trang mạng xã hội, gây sốc dư luận. Không ít người đã đầu tư vài tỷ, thậm chí vài chục tỷ đồng để mua hoa lan, trồng lan với hy vọng sẽ kiếm được một món hời lớn để đổi đời. Nhưng thực tế, họ mau chóng vỡ mộng vì mua vào thì cao nhưng bán ra thì khó, thậm chí chẳng ai mua. Không ít người lâm vào cảnh nợ nần, phá sản chỉ vì dốc tiền tài vào trò chơi may rủi này. Mất nhà, gia đình tan vỡ vì lan đột biến. Anh Hoàng Nam ở Thường Tín, Hà Nội đang đau đầu về việc tìm nguồn ra cho hàng trăm gốc lan của mình. Anh Nam kể, cuối năm ngoái, thấy thị trường hoa lan nóng, người mua lan rất nhiều, lại toàn dân đại gia thích chơi trội. Sẵn sàng bỏ tiền túi để thể hiện đẳng cấp, nên anh Nam bàn với một người bạn mang sổ đỏ nhà và đất gần 1.000 m2 đi vay ngân hàng để đầu tư nhà vườn có hệ thống quạt gió, thoát nước, tưới tự động và mua cây giống. Khi về trồng, theo dự tính của anh Nam, chỉ cần vài tháng là có thể bán và thu hồi lại gốc, một phần mua lan đột biến để đầu tư lướt sóng. Tuy nhiên đến nay, lại chẳng thấy đâu mà đầu ra thì không có, người chơi lan nhiều nhưng người bán cũng nhiều không kém, khiến thị trường dường như bị bão hòa. Không chỉ riêng tôi mà nhiều vườn lan khác cũng đang trong tình cảnh tương tự, như tình trạng đổ dây chuyền, anh Nam than. Anh Nam hiện như đang ngồi trên đống lửa, trong thời gian tới khi nguồn tiền ít ỏi còn lại cạn kiệt mà anh vẫn không thanh khoản được số lan trong vườn. Anh sẽ không có tiền để trả tiền gốc và lãi trên ngân hàng lên tới hơn 100 triệu đồng trên tháng, nguy cơ mất nhà, gia đình tan vỡ đang tới rất gần rồi. Vợ chồng tôi đã đi vay mượn khắp nơi để cầm cự trả lãi nhiều tháng nay, nên đến giờ cũng không còn nguồn vay, anh Nam tâm sự. Không đầu tư số tiền lớn như anh Nam, nhưng anh Phúc Anh, quận Hà Đông, Hà Nội, một người lướt sóng với cây lan đột biến, cũng đã bỏ ra 240 triệu đồng để mua một cây lan phi điệp đột biến. Và nhanh chóng ngậm trái đắng vì ham chạy theo lợi nhuận mà thiếu sự thận trọng. Chỉ vài ngày sau khi anh Phúc Anh mua lan, có người hỏi mua lại với giá 300 triệu đồng. Lúc này anh bán ra, thu lợi 60 triệu đồng, sau đó cành lan trên tiếp tục được trao bán với giá gần 500 triệu đồng. Qua vài lần giao dịch trong thời gian ngắn, giá đã tăng lên cả tỷ đồng. Thế cây vẫn tăng giá, máu làm giàu bùng lên, anh Phúc Anh bất chấp nguy cơ sập hố, liệu mua lại chính nhánh lan trên. Tuy nhiên sau khi bỏ ra gần 1 tỷ đồng để mua cành lan, những người hỏi mua trước đây bỗng dưng lặng mất tâm và đến nay, sau nhiều ngày trao bán anh Phúc Anh vẫn đang ôm cành cây tiền tỷ. Anh Phúc cay đắng nghĩ mình đã lọt xuống cái bẫy được giăng sẵn bởi những tay chơi lan sành sỏi, thậm chí là lừa đảo. Cay đắng hơn khi anh không thể tố cáo chiêu trò đó của nhóm người này, bởi giao dịch là hoàn toàn tự nguyện, không có bất cứ sự ép buộc nào. Dành dụm bao năm mới được chút tài sản, bài học kinh doanh này quả thật quá đắng, anh Phúc Anh buồn rầu nói. Tan vỡ giấc mộng làm giàu thần tốc. Kể chuyện cho BG về những người bị mắc cạn do chơi lan, anh của một đại gia có tiếng và là tay chơi có số má trong làng cây cảnh thông tin. Chỉ riêng những người anh của quen biết thì hầu hết đã đầu tư không dưới 300 đến 400 tỷ đồng vào thị trường hoa lan. Có nhiều người mua đi bán lại để lướt sóng kiếm lời, song cũng có những người đã mất vài trăm triệu đến cả tỷ đồng chỉ trong vài ngày vì mua phải lan đột biến được lai tạo nhưng không bán được. Mua vào thì dễ nhưng bán ra thì khó, nhất là nếu không phải dân trong nghề, sẽ rất khó để đối phó với đủ chiêu trò làm giá, ép giá của dân đầu tư, anh của thông tin. Theo anh của mánh khóe này khiến không ít người phải mua giá cao hơn gấp nhiều lần giá trị thực của lan, trong khi lúc bạn thì lại bị ép phải bán tháo để dứt dắt tiền vốn. Giá bán vì thế thấp hơn giá mua rất nhiều, thiệt hại vì thế đổ xuống đầu nhà đầu tư. Anh của tiết lộ, hiện tại rất nhiều người đã đầu tư vào hoa lan với số tiền vài chục tỷ đồng đang muốn thoát hàng để hồi vốn, nhưng người mua là rất ít. Vị này cũng đưa ra dự đoán chỉ trong vài năm tới thị trường hoa lan đột biến sẽ mau chóng bão hòa, tình trạng bong bóng lan phi điệp đột biến sẽ dở trong một thời gian ngắn nữa. Lúc đó nhiều người sẽ vỡ nợ, phá sản vì loại cây này, anh của cảnh báo. Mang câu chuyện này hỏi anh Lê Thanh Tùng, một người sành chơi hoa lan tại Thường Tín, Hà Nội, BG được thông tin hoa lan đột biến quả thực hiếm và đắt. Song những giao dịch giá chục tỷ, thậm chí trăm tỷ trên thị trường thời gian qua chỉ là chiêu trò thổi giá của một số hoặc vài nhóm người để trục lợi. Lợi dụng những người thiếu hiểu biết về cây cảnh nhưng lại liều kinh doanh. Bạn bè tôi có không dưới 5 người đầu tư từ vài tỷ đến 20 tỷ vào cây lan, tôi cũng cạn nhưng họ không nghe. Những người đang say kinh doanh thì đúng là khó ngăn cản, vì họ đã nuôi sẵn giấc mộng làm giàu thần tốc. Có người phải cầm cố nhà cửa lấy 5 tỷ đồng để đầu tư từ hồi đầu năm, nhưng đến giờ không bán được hàng, nguy cơ vỡ nợ gần như cầm chắc trong tay mà không biết phải kêu ai, anh Tùng thông tin. Anh Tùng nói thêm, rất khó kiếm chứng tính xác thực của những giao dịch lan tiền khủng, chỉ biết rằng
anh rất ít khi được chứng kiến tận mắt, trong khi số người ngày càng lùi bài vì mạo hiểm chơi lan đột biến mà anh biết thì ngày càng nhiều. Trong khi đó, anh Lương ở Hưng Yên thì khẳng định việc thổi giá, tạo bong bóng ảo trong thị trường hoa lan thời gian gần đây có sự giúp sức của thương lái Trung Quốc. Bên đó họ sản xuất, lại tạo được rất nhiều lan đột biến, gần như tỷ lệ 1:1 so với cây gốc nên giá rất rẻ. Theo tôi tìm hiểu, trên thị trường hiện nay có một lượng rất lớn hàng từ Trung Quốc, Đài Loan nhập về. Theo nguyên tắc thị trường, một món đồ có giá trị lớn là khi có nguồn cung hữu hạn hoặc độc nhất, nhưng hiện tại nguồn cung lan đột biến rất dồi dào, vậy lý do nào khiến giá lại cao như vậy? Chỉ cần phân tích đơn giản như vậy thôi cũng đã nhìn ra có vấn đề ở đây, nhưng tiếc rằng nhiều người bị u mê dẫn chạy theo, khiến cho đến lúc dừng lại thì đã thân bại danh liệt, anh Lương phân tích. Theo anh Lương, không ít chuyên gia đã khẳng định lan phi điệp đột biến trong tương lai sẽ không còn hiếm bởi loại cây này hoàn toàn có thể được nhân giống bằng cách nuôi cấy mô. Tốc độ nhân giống nhanh theo cấp số nhân, truyền nhân giống bằng cách nuôi cấy mô với các loại lan phi điệp đột biến như năm cánh trắng Phú Thọ, năm cánh trắng Hà Tĩnh, năm cánh trắng Hiển Quanh, hay như những cây bướm đại ngạn mới được đấu giá cả chục tỷ đồng. Sẽ dần trở nên quá đơn giản, do đó nếu những người đang ôm các loại lan đột biến, nếu không kịp xạ hạng danh thì rất có thể sẽ chỉ là ôm cục nợ trong tay. Lan đột biến là người bán đột nhiên biến mất, còn người mua có nguy cơ chuyển từ đột biến sang đột quỵ, anh Lương nói vui. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo về lan phi điệp đột biến. Mới đây, thông tin giới đất Việt về những giao dịch lan phi điệp đột biến lan do trong thời gian gần đây, ông Nguyễn Như Cường, Cục trưởng Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, về mặt quản lý, tất cả các giống cây trồng, kể cả là cây hoa phong lan, khi đưa ra thị trường phải được Cục Trồng trọt cấp giấy phép lưu hành. Tất cả các cây trồng, kể cả cây hoa phong lan, trước khi bán ra thị trường, phải được công nhận thuộc một nhóm giống cây cụ thể. Cục Trồng trọt đã ban hành một văn bản mới nhất gửi cho tất cả các đơn vị, đề nghị các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn địa phương kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm những trường hợp buôn bán, sản xuất các loại giống cây trồng phải được công bố lưu hành, đảm bảo các quy định của pháp luật, trong đó có cả cây phong lan. Cục trưởng Cục Trồng trọt cho biết, riêng đối với cây lan phi điệp đột biến, trong tuần tới Cục Trồng trọt sẽ lấy ý kiến đơn vị và